Có lẽ nhiều người trong chúng ta vẫn chưa biết rằng ngày nay bệnh đường ruột đã trở thành một trong những vấn đề sức khỏe nghiêm trọng trên thế giới. Theo báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, ung thư ruột già được dự đoán sẽ là căn bệnh gây tử vong số 1 tại những quốc gia phát triển. Theo kết quả thống kê của Bộ Y tế Malaysia, tại Malaysia có đến khoảng 6.000 người bị ung thư ruột già mỗi năm và 1/3 trong số đó phải gánh chịu đau đớn trước khi tử vong. Một báo cáo khác cũng cho thấy rằng hầu hết tất cả các bệnh nhân ung thư đều gặp một trong những triệu chứng là táo bón. Táo bón là một trong những vấn đề đường ruột phổ biến nhất hiện nay. Nguyên nhân chính dẫn đến táo bón chính là do phân bị tích tụ trong đường ruột và không được bài xuất ra khỏi cơ thể một cách thường xuyên. Phân bị tích tụ lâu ngày sẽ ảnh hưởng đến nhu động đường ruột. Nói chung, những người bị táo bón thường gặp vấn đề động phân trong đường ruột hoặc phân khó bài xuất ra khỏi cơ thể. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là những người không bị táo bón có hệ đường ruột hoàn toàn sạch sẽ. Một nghiên cứu tại Nhật Bản cho thấy rằng ngay cả những người khỏe mạnh không gặp vấn đề táo bón vẫn có thể có trung bình khoảng 2,7 đến 4,5 kg phân đóng trong ruột. Do phân bám dính vào thành ruột nên những độc tố từ phân có thể dễ dàng bị hấp thu vào hệ tuần hoàn và đưa đến gan, gây ảnh hưởng đến khả năng giải độc cho cơ thể và dần dần gây ra những căn bệnh mãn tính như xơ cứng động mạch, cao huyết áp, các bệnh về tim và gan, các vấn đề về thận, tiểu đường và ung thư ruột già. Vì vậy, chúng ta cần phải biết quan tâm chăm sóc sức khỏe đường ruột của chính mình và bài xuất tất cả các loại phân cứng đầu ra khỏi cơ thể. Để giải quyết được vấn đề này một cách hiệu quả, trước hết, chúng ta cần phải biết hệ tiêu hóa của chúng ta hoạt động như thế nào. Hệ đường ruột của chúng ta có chiều dài bằng 6 lần chiều cao của cơ thể. Bắt đầu từ miệng đến hậu môn. Trong quá trình tiêu hóa, dạ dày tiết ra axit và enzyme để phân rã một phần phân tử của các chất đạm. Tuy nhiên, carbon hydrate và chất béo hay lipid được tiêu hóa hoàn toàn trong ruột non. Ruột non là bộ phận dài nhất, khoảng 2,7 đến 3,65 mét và cũng là cơ quan tiêu hóa chính trong cơ thể của chúng ta. Nó được tiết ra các loại enzyme để phân rã các loại chất dinh dưỡng, để hấp thu vào máu hoặc hệ bạch huyết và cuối cùng đưa vào các tế bào. Trong khi đó, những chất không được tiêu hóa như chất xơ thực phẩm, các loại vi sinh vật và nước sẽ đi xuống ruột già. Tại đây, nước sẽ được hấp thu vào cơ thể, còn lại phân sẽ được bài xuất ra ngoài. Táo bón là khi chúng ta cố gắng dùng áp lực để đẩy phân ra ngoài. Trường hợp này trở nên tồi tệ hơn đối với những người có thói quen ăn quá nhiều chất béo và chất đạm. Do không được hấp thụ hết, những chất dư thừa này sẽ trở thành chất thải trong đường ruột, làm gia tăng nguy cơ bị động phân và dẫn đến những vấn đề về sức khỏe. Nếu tình trạng này kéo dài, khả năng đi ngoài và bộ đàn hồi của ruột già sẽ bị giảm. Những chất cặn bã tích tụ lâu ngày sẽ làm cho đường ruột bị rối loạn và ngày càng dơ bẩn, gây nên tình trạng viêm nhiễm. Mặc dù ngày nay con người cũng đã có ý thức hơn trong vấn đề về sức khỏe, nhưng dường như việc vệ sinh và loại bỏ độc tố ra khỏi ruột già vẫn chưa được coi trọng. Theo các chuyên gia về dinh dưỡng, ruột già chỉ có thể dự trữ phân và chất thải sau khoảng 6 bữa ăn. Nếu không được bài xuất ra ngoài, các chất thải sẽ bị tràn và thấm ngược trở lại ruột non. Độc tố trong chất thải sẽ bị hấp thụ vào máu và dẫn đến nguy cơ phát sinh bệnh. Vậy làm sao để biết được đường ruột của chúng ta có khỏe mạnh hay không? Đơn giản là theo dõi máu và mùi của phân. Nói chung, nếu đường ruột không khỏe mạnh, phân thường có màu sẫm và mùi rất nặng. Ngoài ra, còn có những triệu chứng khác như các vấn đề về da, hơi thở có mùi hôi, nặng bụng, đau vai, mệt mỏi kéo dài, khó tiêu, đầy hơi và táo bón.
Chìa khóa để giải quyết những vấn đề trên, đem lại sự khỏe mạnh cho ruột già chính là Fujita Lactose-S, một loại thực phẩm bổ sung được phát triển theo công nghệ đặc biệt, dùng để vệ sinh đường ruột và đào thải độc tố ra khỏi cơ thể. Sản phẩm này có tác động từ bên trong, loại bỏ các chất thải cứng đầu bám dính trên thành ruột. Có hơn 100 loại vi khuẩn trong hệ đường ruột của chúng ta. Vi khuẩn có lợi và vi khuẩn gây hại, chiếm số lượng lên đến 100.000 tỷ. Để có đường ruột khỏe mạnh, tỷ lệ lý tưởng giữa lợi khuẩn và hại khuẩn là 80-20. Tuy nhiên, trên thực tế, vì nhiều yếu tố khác nhau, số lượng hại khuẩn thường vượt quá số lượng lợi khuẩn. Kết quả thử nghiệm lâm sàng đã chứng minh rằng một người bình thường sau 7 ngày sử dụng Fujita Lactose-S đã tăng được số lượng lợi khuẩn từ 14% lên 50% và một tuần tiếp sau. Số lượng lợi khuẩn đạt lên mức lý tưởng là 80%, giúp duy trì sự khỏe mạnh của cơ thể. Điều này có được là do mỗi gói Fujita Lactose-S có chứa đến 1 tỷ lợi khuẩn, bao gồm một số lượng lớn khuẩn bifidus. Những lợi khuẩn này có tác dụng hiệu quả gấp 1,5 lần so với những lợi khuẩn thông thường trong việc sản sinh axit lactic, một loại axit cần để ức chế sự sinh sôi của những vi khuẩn gây hại và những vi khuẩn axit lactic khác. Ngoài ra, những vi khuẩn này còn hỗ trợ trong việc phòng ngừa sự xuống cấp của một số cơ quan khác trong cơ thể, giúp tăng cường khả năng miễn dịch và hỗ trợ quá trình tổng hợp vitamin trong cơ thể. Những lợi khuẩn này còn sản sinh ra khí ga, làm giãn nở thành ruột và kích thích du động ruột, tăng cường bài xuất những chất thải cứng đầu một cách triệt để. Sản phẩm Fujita Lactose-S còn cung cấp một lượng lớn lactose và oligosaccharide, nhằm cung cấp thức ăn cho lợi khuẩn bifidus và tạo điều kiện để chúng phát triển, duy trì tỷ lệ lý tưởng giữa lợi khuẩn và hại khuẩn trong hệ đường ruột của chúng ta. Hơn nữa, những chất xơ có trong Fujita Lactose-S cũng hỗ trợ cho quá trình đi ngoài được dễ dàng bằng cách làm cắt diện tích bề mặt và làm mềm phân. Thêm vào đó, những chất xơ này còn hấp thụ những thành phần độc hại như cholesterol có trong thực phẩm, chất béo và axit mật, giảm bớt nguy cơ bệnh tim, cao huyết áp và đột quỵ. Những chất xơ này còn có khả năng giảm nhẹ một số khó khăn đối với người bị tiểu đường vì chúng giảm bớt sự hấp thụ đường glucose. Nói tóm lại, Fujita Lactose-S hỗ trợ trong công việc phòng ngừa ung thư ruột già và các bệnh đường ruột bằng cách đào thải các loại độc tố ra khỏi cơ thể chúng ta một cách hiệu quả và an toàn. Với tất cả các thành phần thiên nhiên được điều chế theo tiêu chuẩn an toàn vệ sinh cao nhất, Fujita Lactose-S đã được các chuyên gia nghiên cứu tại Nhật Bản chứng nhận là sản phẩm có tác dụng hiệu quả và không gây phản ứng phụ. Trên thị trường hiện nay, có một số thuốc nhuộm tràng được sản xuất với mục đích chạy theo lợi nhuận. Những sản phẩm này có thể gây ra tình trạng mất cân bằng hệ môi trường đường ruột nếu sử dụng trong thời gian dài. Fujita Lactose-S hoàn toàn không gây khó chịu và khó khăn trong việc bài xuất chất thải, cho dù chúng ta sử dụng trong thời gian dài. Ngoài ra, sử dụng Fujita Lactose-S đem lại hiệu quả kinh tế, tiện lợi và an toàn hơn nhiều so với phương pháp bơm chất lỏng vệ sinh đường ruột. Hãy là người tiêu dùng thông minh, hãy sử dụng Fujita Lactose-S để có được hệ đường ruột khỏe mạnh, làn da rạng ngời, mềm mại và bạn có thể yên tâm vì cơ thể không bị nhiễm độc tố. Hãy sống một cuộc sống khỏe mạnh bằng cách thường xuyên vệ sinh đường ruột, cung cấp cho cơ thể dưỡng chất một cách cân bằng, tập thể dục thường xuyên và suy nghĩ tích cực. Fujita Lactose-S nâng cao chất lượng cuộc sống ngay từ bên trong cơ thể, cho bạn một cuộc sống khỏe mạnh và tràn đầy sinh lực.
Unknown to many, intestinal diseases have become one of the most dreaded problems in the world today. In fact, according to a World Health Organization report, colon cancer is predicted to be the #1 cancer killer disease in developed countries. According to the Ministry of Health in Malaysia, 6,000 people contract colon cancer each year, and 1/3 of them suffer a painful death. Another research showed that almost all cancer patients had constipation as one of their symptoms. In fact, constipation is one of the most common intestinal problems. The main cause is the accumulation of feces, which is not regularly excreted from the body. These feces harden and slow down the peristaltic movement of the intestines. Generally, people with constipation have coprostasis or stubborn stools in their intestines. However, those without constipation are not totally in the clear, as research from Japan indicate that a healthy person with no constipation problem could still accumulate an average of 6 to 10 pounds of coprolytic stool in their intestines. Because coprostasis clings stubbornly to our intestinal walls, the toxins from such waste could easily be absorbed into our circulation system and transported to the liver, affecting its ability to detoxify, eventually leading to chronic diseases such as arteriosclerosis, hypertension, heart and liver diseases, kidney problems, diabetes, and colon cancer. Therefore, it is important to take care of our intestinal health, as coprostasis can exist without any apparent symptoms. To effectively tackle this problem, we must first understand how our digestive system works. Our gastrointestinal tract is 6 times the length of our body, stretching from the mouth to the anus. During the digestive process, the stomach releases stomach acid and enzymes, which partially break down protein molecules. However, carbohydrates and fat or lipid are fully digested in the small intestines. The small intestine is the longest, 9 to 12 feet, and also the main digestive organ in our body. It secretes enzymes to break down complex nutrients for absorption into the blood or the lymphatic system, and finally to be carried to the body cells. Meanwhile, undigested residues, dietary fibers, microorganisms and water enter the large intestines, which only absorb the water into the body system, leaving semi-solid feces to be excreted from the body. Constipation begins when people suppress their urge to answer nature's call. This situation is further compounded by our preference for a high-protein and high-fat diet. The excess protein and fats end up as waste in our intestines, as they are not fully digested. This increases the risk of coprostasis and leads to health problems. Prolonged suppression of feces excretion stretches the capacity and reduces the elasticity of the colon. The accumulation within causes distorted and dirtier intestines, resulting in infection and inflammation. Despite the growing awareness on health, however, the need to cleanse and detoxify our colon is still being neglected. According to nutritionists, our colon can only store the feces and waste of up to 6 meals. If not excreted from the body, the waste will overflow and seep backwards into the small intestines. The toxins from the byproducts may end up being absorbed back into our bloodstream, thus leading to ill health. So how can we tell if our intestines are not healthy? A simple way is to monitor the color and odor of our bowel excretion. In general, congested intestines usually produce a darker color feces with an unbearable stench. Other symptoms include skin problems, bad breath, heavy stomach, shoulder aches, chronic fatigue, indigestion, flatulence, and constipation. The key to overcoming these problems and for a healthier colon is Vegeta LACTOSE-S, a supplement specially developed to cleanse our intestines and detoxify our body. It works from within to clear the coprostasis in our intestinal walls.
There are more than 100 varieties of bacteria in our intestines, both friendly and harmful, amounting to 100 trillion bacteria. That's 200,000 times the world's population. To maintain our intestines in good health, the ideal ratio between friendly and harmful bacteria should be 80-20. However, due to various factors, harmful bacteria often far exceed friendly ones. Clinical tests have proved that an ordinary person having 14% friendly bacteria before taking Fujita Lactose-S can increase it to 50% after 7 days of consumption. After another week, this can be further raised to the optimum level of 80%, maintaining the body's peak performance. This is because each sachet of Fujita Lactose-S contains 1 billion good bacteria, comprising predominantly of bifidus bacteria. These bacteria are 1.5 times more effective in producing lactic acid, which is necessary to inhibit the growth of harmful germs, than other lactic acid bacteria. In addition, these bacteria also help to prevent organ decay, boost the immune system, and assist in the formation of vitamins. These bacteria also release carbonic acid gas to enlarge the intestinal walls and stimulate the peristaltic movements to expel the coprostasis from the intestines, thus achieving a thorough cleansing. The properties in Fujita Lactose-S, due to the presence of lactose and oligosaccharides, provide food and a conducive environment for the growth of bifidus bacteria, thus maintaining the ideal balance of friendly and harmful bacteria in our system. Furthermore, the dietary fiber in Fujita Lactose-S also aids to ease bowel movements by increasing the surface area of the intestines and softening the stools. In addition, these fibers absorb toxic materials such as dietary cholesterol, fat, and bile acid to reduce the risk of heart disease, hypertension, and stroke. It even alleviates diabetes, as these fibers reduce the absorption of glucose. In short, Fujita Lactose-S aids in the prevention of colon cancer and intestinal diseases by removing our body's toxins effectively and safely. With its all-natural ingredients formulated according to the highest standard of hygiene, Fujita Lactose-S has been attested by researchers in Japan for its effectiveness and its lack of side effects. A number of commercially produced laxatives cause unbalanced intestinal environment upon prolonged consumption. Fujita Lactose-S causes no discomfort nor any eventual difficulty to expel waste naturally, despite prolonged consumption. Furthermore, it is more economical, convenient, and safer than enema. So make the wise choice. Take Fujita Lactose-S to maintain good health and a smoother, more radiant complexion, and rest assured that your body is free from toxins. Cleansing your colon regularly is just as important to healthy living as a balanced diet, an adequate amount of exercise, and positive thinking. Fujita Lactose-S enhances the quality of life inside out for a healthier and a more energetic lifestyle. Pada 2 tahun yang lepas, saya mengidap masalah penyakit sembelit yang teruk, masalah insomnia, 20 tahun tak boleh tidur malam, dan masalah kegemukan. Satu produk yang begitu hebat iaitu Fujita Lactose-S. Dengan tidak teragak-agak saya terus mencuba Fujita Lactose-S disebabkan saya nakkan masalah tadi selesai. Hari ke-8 saya terus mencuba sebanyak 2 paket juga. Selepas pukul 12 tengah hari,
tepat 12 tengah hari saya mendapat keputusan yang begitu memuaskan sebab saya boleh membuang air besar. So bila saya buang air besar, saya tak sempat duduk. Bila saya tak sempat duduk, dia punya